khán giả đang theo dõi những cảnh quay tại Tasmania, tiểu bang biệt lập của nước Úc. Xin cảm ơn anh Khắc Chương và Nhật Long đã mang đến những thước phim đặc sắc này. Là một trong những tiểu bang có chính sách nhập cư thông thoáng nhất của Australia, Tasmania cũng có điều kiện tự nhiên đa dạng, không khí trong lành. Đây là video về 10 sự thật thú vị về tiểu bang Tasmania. Video sẽ dùng cả hai cách gọi, Úc và Australia, để đề cập đến đất nước lớn nhất châu đại dương này. Và video cũng có độ phân giải tối đa lên tới 4K. Các bạn hãy chọn chất lượng phù hợp để có trải nghiệm tốt nhất nha. Tiểu bang quần đảo trong quốc gia hải đảo. Tất nhiên, cách gọi Australia là quốc gia hải đảo cũng có điều lấn cấn, bởi nó cũng được xem là một châu lục mà, bị bao quanh bốn phía bởi đại dương thôi. Nếu xem nó là một lục địa, thì Tasmania là tiểu bang quần đảo duy nhất của đất nước Australia. Tasmania nằm về phía nam của nước Úc. Phần đảo chính cách bờ đại lục Úc khoảng 205 km và cách Melbourne khoảng 320 km. Tiểu bang còn có tên gọi thân mật là Tassie. Ngoài đảo chính Tasmania, hòn đảo giống như là hình trái táo, thì tiểu bang còn sở hữu khoảng 1.000 hòn đảo lớn nhỏ khác. Trong đó có 3 hòn đảo lớn là Flinders, King và Cape Barren. Đặc biệt có hòn đảo nhỏ tên là Redondo, chỉ cách cực nam đại lục Úc khoảng 9,9 km. Và hòn đảo Macquarie, cách đảo chính Tasmania 1.500 km. Tasmania có giáp Ấn Độ Dương. Việc phân chia và đặt tên các vùng biển và đại dương có phần khác nhau, đặc biệt là khu vực xung quanh Tasmania. Nhiều tổ chức quốc tế lấy đường bờ biển của Tasmania làm giới hạn cho Ấn Độ Dương và một phần bờ biển khác làm giới hạn cho Thái Bình Dương. Và hai đại dương này thì tiếp tục mở rộng xuống phía nam tới vĩ tuyến 60 độ, nơi tiếp giáp với Nam Đại Dương. Nghĩa là trong trường hợp này thì phần phía tây quần đảo tiếp giáp với Ấn Độ Dương, trong khi phần bờ biển phía đông tiếp giáp với Thái Bình Dương. Tuy nhiên, quan điểm của Úc thì lại khác. Theo Văn phòng Thủy văn thuộc Bộ Quốc phòng Australia, thì vùng biển phía tây Tassie tạo thành ranh giới mới cho Nam Đại Dương. Nếu theo hải đồ này thì Tasmania tiếp giáp với Nam Đại Dương ở phía tây và phía nam, Thái Bình Dương ở phía đông và phía bắc. Trong đó thì nó được bao quanh bởi các vùng biển nhỏ theo chiều kim đồng hồ là eo biển Bass, biển Tasman của Thái Bình Dương và Vịnh Đại Úc thuộc Nam Đại Dương. Tổng số km đường bờ biển của Tasmania là 3.030 km. Là tiểu bang nhỏ nhất nước Úc. Với tổng diện tích 91.000 km², đây là tiểu bang nhỏ nhất của nước Úc, chưa bằng một nửa so với diện tích của tiểu bang nhỏ thứ hai là Victoria, cũng là láng giềng gần nhất với Tassie. Nhỏ là nhỏ so với Australia thôi, chứ mà so với thế giới thì nó cũng gọi là hổ báo cáo chồn. Riêng hòn đảo chính thì đã hơn 68.000 km² rồi, thì nó được xem là hòn đảo lớn thứ 26 trên thế giới. Và tính chung các đảo khác nữa, thì tiểu bang này tương đương với Cộng hòa Ireland và Sri Lanka. Tổ tiên là những thổ dân di cư từ Đông Nam Á. Trước kỷ băng hà cuối cùng, Tasmania từng nối liền với lục địa Úc thông qua một cầu đất liền như là một dải đồng bằng, gọi là đồng bằng Bacian. Theo Trung tâm Nghiên cứu Lịch sử Tasmania, khoảng 60.000 năm trước thì những chuyến vượt biển đầu tiên từ Đông Nam Á tới lục địa Úc đã được những thủy thủ cổ đại thực hiện và họ trở thành những cư dân đầu tiên định cư trên lục địa. Tới khoảng 35.000 năm trước, những thổ dân tiến về phía nam, băng qua vùng đồng bằng tới vùng cao ráo hơn nhưng đầy khắc nghiệt. Mang theo truyền thống, luật lệ và lễ nghi, họ kiếm sống bằng cách săn bắn những động vật có túi. Cư dân bản địa Tassie trở thành những người sống gần cực nam của địa cầu nhất. Khoảng 12.000 năm trước, băng tan, dải đồng bằng bị nhấn chìm, làm Tasmania ngăn cách với đất liền. Lúc này, những cư dân bắt đầu tập hợp thành những cộng đồng nhỏ dọc bờ biển mới. Cuộc sống thì không biết có yên bình hay không, nhưng mà đến ngày 24 tháng 11 năm 1642, vùng đảo lần đầu tiên được phát hiện bởi Abel Tasman, nhà hàng hải người Hà Lan mà sau này được đặt tên cho hòn đảo. Nó bắt đầu đối mặt với những thay đổi lớn lao. Hòn đảo nhà tù. Dưới thời kỳ thuộc địa Anh thì những người phạm tội ở đất liền Úc sẽ bị đày ải đến Tasmania như là một hình thức bỏ tù. Các bạn có thấy giống một hòn đảo nào của Việt Nam hay không? Trong giai đoạn 1804 đến năm 1853, chính phủ Anh đã đày khoảng 76.000 tù nhân đến Tasmania để thực hiện những bản án và rất nhiều người không còn cơ hội để trở về đất liền. Họ trở thành một phần lịch sử của hòn đảo và đóng góp vào việc hình thành thêm những khu định cư mới. Trong đó nổi tiếng nhất là khu cảng Arthur với những di tích, bảo tàng, nhà tù, bệnh xá. Năm 1853, chế độ nhà tù bị bãi bỏ và Tasmania trở thành một tiểu bang của Úc vào năm 1901. Tiểu bang cao nguyên. Nhìn trên bản đồ này, dường như thấy rằng vùng đồi núi Tasmania có vẻ là phần kéo dài của dãy núi phía đông của nước Úc, nhưng mà các nhà khoa học thì phân nó thành một khu vực địa lý riêng.
Với địa hình đồi núi chiếm ưu thế, Tasmania có tới hơn 2.900 ngọn núi đã được đặt tên, là bang có nhiều đồi núi nhất Australia. Trong đó, phần lớn tập trung tại cao nguyên ở trung tâm. Ngọn núi cao nhất là Osa, cao khoảng 1.617 m. Chính vì địa hình này nên cảnh quan Tasmania được tạo nên vô cùng ngoạn mục. Tasmania chịu sự chi phối của các khối khí nam bán cầu và có khí hậu ôn đới hải dương. Từ sau kỷ băng hà, nhiệt độ tăng lên làm giảm đi sự băng giá của vùng đất này, không còn quá lạnh như trước. Tasmania là tiểu bang mát mẻ so với khu vực lục địa Úc. Trung bình nhiệt độ mùa hè vào tháng Giêng là khoảng 18 độ C, cao điểm mùa đông vào tháng 7 là khoảng 8 đến 9 độ C. Vùng núi trung tâm, phía Tây và phía Bắc có lượng mưa cao và có nhiều thời điểm thì có tuyết, hình thành nên nhiều hồ nước trên khắp vùng cao nguyên. Trong đó có nhiều hồ nước được cải tạo hoặc là chủ động ngăn đập để phục vụ cho nhu cầu của con người. Nhiều con sông cũng xuất phát từ trung tâm rồi chảy ra bốn phía. Tiểu bang có tài nguyên nước dồi dào. Với tiềm năng này thì Tasmania là một trong những nơi đầu tiên có điện ở Nam bán cầu, với nguồn năng lượng chính là từ thủy điện. Họ có rất nhiều nhà máy thủy điện riêng được xây dựng trong nhiều giai đoạn, giúp tiểu bang này chủ động được nguồn năng lượng, thậm chí là dư thừa. Theo thông tin từ chính phủ tiểu bang thì hiện nay Tasmania là tiểu bang đầu tiên tự túc 100% năng lượng tái tạo và là khu vực có giá điện thấp nhất cả nước. Không biết là họ có tính để xuất khẩu ngược lại cho đất liền hay không. Vùng đất trong lành nhất thế giới. Thời tiết thì ẩm ướt nhưng mà chất lượng không khí cực kỳ tốt. Ở Tasmania có một trạm khí tượng tên là mũi đất Prim mà theo AFP là nơi có chất lượng không khí tốt nhất trên trái đất, nơi mà người ta đón những cơn gió tinh khiết thổi từ Nam Đại Dương, đóng chai để làm tiêu chuẩn toàn cầu về độ sạch của không khí. Bởi vì Tasmania chỉ gần với đất liền Australia ở phía Bắc thôi, chứ còn hàng xóm xa nhất về phía đông là đảo Nam của New Zealand với khoảng cách hơn 1.500 km. Nơi gần nhất về phía Tây là những phần đất cuối cùng của Nam Mỹ với hơn 10.000 km. Còn hàng xóm gần nhất về phía Nam là những chú chim cánh cụt ở Nam Cực với khoảng cách 2.600 km. Sau khi phân tách với đất liền, Tasmania đã hình thành nên một hệ sinh thái độc lập với nhiều loài đặc hữu. Hơn 40% diện tích của tiểu bang là khu vực bảo tồn nghiêm ngặt và phân thành 19 vườn quốc gia. Trong đó có hơn 20% lãnh thổ là di sản thế giới. Họ có quy chuẩn an toàn sinh học cực kỳ khắt khe. Như chúng ta đã biết thì điều này nó cũng đã quá phổ biến ở Úc. Cái việc mang hạt giống hay là những cái thực phẩm hữu cơ vào Úc đã là rất khó khăn rồi. Nhưng mà cái rào cản giữa những cái tiểu bang ở trên đất liền thì nó rất là ít. Còn ở Tasmania này như là một thế giới riêng. Việc mang hạt giống, những cái thực phẩm và đồ hữu cơ từ những khu vực khác trong nước cũng được kiểm soát rất là chặt chẽ. Những danh mục bị cấm mang vào đây thì nó rất là dày đặc và du khách cần đặc biệt chú ý đến vấn đề này. Điều này là do họ muốn giữ được một sự nguyên bản, sợ lây nhiễm chéo với cái hệ sinh thái. Khi đến Tasmania rồi mà muốn tham quan một số vườn quốc gia khác nhau thì bắt buộc phải cạo hết lớp đất ở trên giày. Và ở những cửa ngõ để vào những khu bảo tồn thì họ có những cái trang thiết bị để hỗ trợ cái việc này. Cái này là để chà chân nè anh đó, để không phải đem mấy cái rác bẩn đồ từ trong kia ra để gây nguy hại cho cái ngoài kia. Tất cả những nỗ lực đó kiến tạo một môi trường gần gũi với tự nhiên nhất. Ngoài không khí đóng chai thì taxi thậm chí còn có một mặt hàng khác là nước mưa đóng chai. Đây là nơi duy nhất trên thế giới mà nước mưa được kiểm định đạt tiêu chuẩn an toàn y tế. Nó được gửi đến các vận động viên của đội Olympic Úc để mà dùng trong luyện tập và thi đấu. Mục tiêu đạt 650.000 dân. Một con số dường như khiêm tốn nhưng xa xỉ đối với Tasmania. Vốn là một vùng có tốc độ tăng trưởng dân số thấp nhất cả nước, với tỷ suất sinh ở mức 1,64. Tasmania những năm gần đây có sự gia tăng dân số đáng kể, chủ yếu từ những nơi khác chuyển đến. Theo số liệu thống kê của chính phủ Úc, dân số tiểu bang tới giữa năm rồi là 571.517 người. Trong đó thì có hơn 15% dân số sinh ra ở nước ngoài, chủ yếu là từ Anh, Trung Quốc, Nepal, Ấn Độ và New Zealand. Họ đặt mục tiêu đạt 650.000 dân vào năm 2050. Điều đó là đồng nghĩa mỗi năm phải tăng thêm khoảng 2.700 người. Và có thể phải thu hút nhập cư nhiều hơn con số này bởi tỷ suất sinh hiện tại của hòn đảo đang ở dưới mức sinh thay thế. Tasmania có chính sách nhập cư thông thoáng hơn so với các bang khác nên nhiều người chọn nộp hồ sơ di trú ở đây. Sau đó khi ổn định lại thì họ lại chuyển về những cái tiểu bang trong bờ, cho nên là cũng khá khó cho mục tiêu của họ. Với dân số hiện tại thì tiểu bang này có dân cư thưa thớt, chỉ khoảng 7 người trên 1 km vuông. Thủ phủ là thành phố lâu đời thứ hai ở Úc. Khác với nhiều khu vực của tiểu bang, thủ phủ Hobart có lượng mưa thấp hơn đáng kể.
Thành phố nằm về phía đông nam, khuất sau một dãy núi lớn, nên hơi ẩm từ Nam Đại Dương bị giữ lại ở phía bên kia. Thành ra, Hobart trở thành một thủ phủ khô hạn thứ hai ở Úc, chỉ sau Adelaide, thủ phủ bang Nam Úc. Ngược lại thì nơi này lại có số giờ nắng nhiều nhất so với thủ phủ các bang khác. Vào tháng 12, lúc này thời gian ban ngày là dài nhất, mặt trời mọc khi đồng hồ vừa qua 5 giờ sáng và có thể lặn sau 9 giờ tối. Hobart được hình thành vào năm 1804 và là thành phố lâu đời thứ nhì ở nước Úc, chỉ sau Sydney, được thành lập năm 1788. Hobart là thủ phủ bang có ít dân cư nhất của nước Úc, nhưng lại là nơi có dân cư đông nhất ở Tasmania, với dân số khoảng 250.000 dân, chiếm hơn 40% dân số của toàn tiểu bang. Là một thành phố lâu đời và được chính phủ áp đặt nhiều hạn chế về chiều cao trong xây dựng, nên Hobart không có những cái tòa nhà quá cao để lấn át nét quyến rũ của thành phố này. Nó bày ra một không gian cổ kính với những tòa nhà theo phong cách Georgian và Victoria. Thành phố nổi tiếng với những di tích, bảo tàng nghệ thuật và một ngôi chợ là Salamanca, hơn 50 tuổi, thường chỉ được mở cửa vào các dịp cuối tuần. Cửa ngõ vào Nam Cực. Australia tuyên bố một phần lãnh thổ rộng lớn ở châu Nam Cực và một số đảo nhỏ cận Nam Cực, mà nơi gần nhất với khu vực này là Tasmania. Thành ra Tasmania cũng là một cửa ngõ chiến lược quan trọng để vào Nam Cực. Đây là trung tâm quan trọng về hậu cần, nghiên cứu khoa học về châu Nam Cực của Úc. Trước đây thì vụ Nam Cực AAD, cơ quan chức năng trực tiếp điều phối các dự án nghiên cứu và chương trình khoa học về Nam Cực, đóng trụ sở ở Melbourne. Nhưng kể cả thời điểm đó thì Tasmania, cụ thể là cảng Hobart, cũng là nơi khởi đầu cho các dự án nghiên cứu về châu Nam Cực, không chỉ của Úc mà cả các đoàn nước ngoài. Đến năm 1981, vai trò của Tasmania càng lớn khi mà AAD chuyển trụ sở về Kingston, ngoại ô Hobart. Kéo theo đó là hàng loạt các cơ quan mới được thành lập tại đây, như Ủy ban Bảo tồn Tài nguyên sinh vật biển Nam Cực, Viện Nghiên cứu Nam Cực và Nam Đại Dương, vân vân. Đồng thời thì ngành nghiên cứu hàng hải và Nam Cực cũng được mở tại Đại học Tasmania. Tất cả những điều đó khiến Tasmania trở thành một trung tâm nghiên cứu Nam Cực quan trọng hàng đầu của Australia. Trên đây là 10 sự thật thú vị về Tasmania. Tuy nhiên, chúng ta sẽ bổ sung một số điểm cho nó tròn trịa về mặt nội dung nha. Người dân ở đây chủ yếu làm việc trong lĩnh vực dịch vụ, với khoảng 3/4 dân số làm việc trong các lĩnh vực như là thương mại, y tế, giao thông, viễn thông, vân vân. Còn lại 1/4 là làm việc trong các ngành nông nghiệp và công nghiệp như là chăn nuôi, chủ yếu là nuôi cừu và nuôi bò, trồng ngũ cốc, khoai tây, cà rốt, đánh bắt thủy sản, nuôi cá hồi, khai thác chế biến quặng sắt, chì, bạc, cũng như là làm việc trong các lĩnh vực lâm nghiệp và chế biến gỗ nói chung. GDP bình quân đầu người nhìn chung là thấp hơn so với trung bình ở Úc, nhưng mà vẫn được xếp hạng là có đời sống giàu có. Còn theo số liệu về thu nhập từ Cục Thống kê Úc cách đây 1 năm, thì mỗi tuần người Tasmania trung bình kiếm được khoảng 1.720 đô la Úc, quy đổi tương đương là khoảng 26 triệu đồng, thấp hơn khoảng 400 đô so với trung bình toàn quốc. Nhưng đổi lại thì giá nhà và chi phí sinh hoạt ở đây là thấp, mặc dù đây là một tiểu bang hải đảo. Cơ hội việc làm là ít, dân số tương đối già, với độ tuổi trung bình là khoảng 42, có tới 34% dân số trên 55 tuổi. Gần đây, Tasmania nổi lên một làn sóng định cư tuổi già vì điều kiện môi trường tốt, khí hậu mát mẻ, gần giống với là Anh Quốc. Người dân được đánh giá là thân thiện, cởi mở và nhiệt tình. Đường xá giao thông thì thông thoáng, sạch sẽ. Tốc độ tối đa là 100 km/h, kể cả đường cua. Không có người vô gia cư như là các nước phát triển khác. Tuy nhiên, có những hạn chế là khi ra khỏi khu dân cư thì khả năng cao là không có sóng điện thoại. Và người dân thì sống chậm rãi và tận hưởng quá. Thành ra là nhiều nhà hàng thì 12 giờ mới mở cửa. Rồi, để hoàn thành video này thì có sự góp sức hết sức nhiệt tình từ anh Khắc Chương và Nhật Long. Xin trân trọng cảm ơn. Do mình làm video này thì nó khá là nhẹ công, thành ra không có kêu gọi mọi người đăng ký. Chỉ cảm ơn quý khán giả đã luôn đồng hành. Chúc mọi sự thuận lợi và bình an.